Chào các bạn. Thì theo tình hình thực tế là Kim Anh được biết là có khá là nhiều bạn đang bị nhầm lẫn giữa ba tính năng của ba sản phẩm này. Thì hôm nay Kim Anh sẽ quay một clip để chia sẻ với các bạn tính năng của từng sản phẩm đối với lại vấn đề chăm sóc da ha. Đầu tiên thì một khi mà các bạn đã làm sạch da rồi thì các bạn phải luôn luôn nhớ là chúng ta sẽ có một cái sản phẩm tẩy trang. Bởi vì sao? Bởi vì tẩy trang nó sẽ làm sạch đi tất cả những cái bụi bẩn, bã nhờn và cả những cái lớp make up lâu trôi trên da của các bạn. Và cái tẩy trang Pure Skin này nó rất là an toàn và nó rất là dịu nhẹ cho da, bởi vì nó chứa một cái hàm lượng nước và cái dưỡng chất độ ẩm rất là cao ha. Khi mà bạn đã tẩy trang xong rồi thì bạn hãy nhớ đến một cái bước, đó là sữa rửa mặt. Bởi vì khi mà mình tẩy trang nghĩa là mình làm sạch bề mặt da, nhưng mà mình cần phải làm sạch sâu hơn trong lỗ chân lông. Bởi vì có những cái bụi bẩn, bã nhờn và vi khuẩn nó tập trung tích tụ rất là sâu trong lỗ chân lông, và chúng ta cần phải có một cái sữa rửa mặt và phải có tính năng là tạo bọt sạch sâu trong da. Và cái tạo bọt của Be Nature là đặc biệt là nó có tính năng là tạo bọt sẵn. Nếu mà bạn xịt ra thì nó sẽ giúp cho cái bọt này nó tự tạo, và chúng ta chỉ cần massage nhẹ nhàng trên da thôi. Và sau khi mà chúng ta làm sạch xong rồi, rửa mặt xong rồi, thì chúng ta sẽ cần đến một cái bước cuối cùng, đó là nước cân bằng. Nước cân bằng này nó chiết xuất từ những cái thành phần tinh chất hoa hồng. Và khi mà bạn lau sạch bằng cái nước hoa hồng thì bạn sẽ thấy là cái da của bạn nó sẽ cân bằng cái độ ẩm sau khi làm sạch da. Và nó sẽ giúp cho cái da của bạn sáng mịn và ngăn ngừa những cái bã nhờn dẫn đến tình trạng là bị mụn ẩn, mụn dưới da, hoặc là bị những cái vấn đề là da sạm màu. Đó thì có nhiều bạn hỏi là chị ơi, bây giờ em không cần tẩy trang mà em dùng cái nước hoa hồng này để tẩy trang luôn được không? Bởi vì đều xịt ra bông cột tông. Thì cái đó là một cái suy nghĩ bị sai lầm nha các bạn. Các bạn lưu ý, đối với tẩy trang thì nó mang tính năng là chức năng là làm sạch da. Còn đối với nước hoa hồng thì nó mang tính năng là nó dưỡng bề mặt da và giúp cho những cái dưỡng chất bên trong nó đi sâu vào trong da và nuôi dưỡng da hiệu quả. Và cái nước hoa hồng này nó sẽ cân bằng cái độ ẩm cho da nhiều hơn là so với lại tẩy trang ha. Và một số bạn cũng đặt câu hỏi với Kim Anh là chị ơi, em dùng sữa rửa mặt để làm sạch da luôn, không cần phải nước tẩy trang được không chị? Thì đó cũng là một cái suy nghĩ sai lầm luôn. Bởi vì sữa rửa mặt nó sẽ giúp làm sạch sâu ở trong bề mặt da, làm sạch sâu ở trong lỗ chân lông và bề mặt da, thì bạn sẽ cần phải có một cái sản phẩm là chuyên làm sạch trên bề mặt da, để giúp cho hai cái sản phẩm này nó sẽ giúp cho da làm sạch từ trong ra ngoài, từ bề mặt da đến lỗ chân lông. Đó, cho nên là bạn hãy phân biệt rõ ba tính năng của ba sản phẩm này, và chúng ta đừng nên lẫn lộn. Và khi mà chúng ta chăm sóc da mỗi ngày, chúng ta đều phải đều phải có 3 bước. Và bước đầu tiên đó là tẩy trang, bước thứ hai đó là làm sạch, và bước thứ ba đó là nước cân bằng, nước hoa hồng, để giúp cho da của chúng ta luôn luôn là trong tình trạng là sạch sâu, nuôi dưỡng và hiệu quả hơn. Và sau đó thì chúng ta sẽ cần đến những sản phẩm kem dưỡng và serum chăm sóc da. Các bạn hy vọng là sau cái clip này các bạn sẽ hiểu hơn về vì sao mà chúng ta phải có 3 bước chăm sóc da mỗi ngày như vậy, để giúp cho da của các bạn luôn trong tình trạng là sáng bóng, khỏe mạnh và luôn luôn có một cái độ ẩm cân bằng trên da ha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi clip này của Kim Anh nhé. Bye bye.